nơi xa lạ vì em đã yêu người ta. Ở nơi đó có gì vui mà buông tay em về bên mới. Em còn nói hãy chúc phúc cho em, điều đó sẽ không xảy ra. Đừng mong anh sẽ chúc em hạnh phúc, anh chẳng cao thượng đến thế đâu. Anh chẳng phải gỗ đá mà không biết đâu, người ta chỉ chúc nhau hạnh phúc khi hết yêu. Tại sao anh phải chúc em hạnh phúc khi còn yêu em đến cháy lòng? Anh còn mơ về em, còn trong ngóng em, muốn anh phải quên em sao đây?